Em, Dạ. phải chăng bố em là một thằng trộm? Sao anh lại hỏi thế? Ông ấy đã đánh cắp những vì sao trên trời và đặt chúng vào đôi mắt em. Chỉ có điều, những vì tinh tú long lanh trong đôi mắt em chưa nói cho anh biết tên em là gì. Khéo hỏi thế. Tên người ta Vân Dung. Một cái tên quá đẹp. Đã Vân lại còn Dung. Mà Dung cái gì? Dung cái Vân ý. À níu. Mí. Chuyện kể rằng bố anh vốn là công nhân xây dựng. Ông ấy hay đi bắt những nhịp cầu vào mùa hè. Đúng cái năm anh sinh ra thì bố anh lại đi bắt cầu vào mùa xuân. Thế là đặt tên anh là Xuân Bắc.